đó là hôm nay chúng ta sẽ hát qua một bài thơ. Và rất may mắn bởi vì em cũng quên mất chuyện này, nhưng mà em ra đây nó cũng, anh vào đây nó cũng có lý do là em phải nhận được chính chủ tặng cho em quyển thơ này. Cho nên hôm nay chúng ta sẽ từ bài thơ này, và cũng không biết là sẽ là anh Hà sẽ là người hát, Ngọc Huyên là người hát, hay là anh Vũ Anh hay là Giang sẽ hát. Bởi Giang sẽ ngẫu nhiên chọn một bài thơ, trong bài thơ đó nó có ý tứ gì thì chúng ta sẽ cùng tìm một cái bài hát có cái ý tứ tương tự, và nó giống như là định mệnh vậy đó. Bói thơ và diễn thơ bằng nhạc. Thì khi em cầm lên em đọc cái mặt sau, thì sau đó là em mở vào trong cái tập thơ bên trong, thì em cũng mở đúng cái bài cội nguồn hạnh phúc, là cái bài của cái câu này. Anh hiểu được cội nguồn hạnh phúc, buồn hay vui cũng tự lòng mình. Yêu như ngày yêu ánh bình minh, sống như mới hồi sinh cuộc sống. Và mặc dù bài thơ về hạnh phúc thì cũng có bài hát về hạnh phúc, nhưng mà em lại thích cái câu tự lòng mình, buồn vui cũng tự lòng mình. Nên em sẽ chọn câu này để em hát một ca khúc cũng tự mình biết riêng mình và ta biết riêng ta. Xin mời quý vị ngẫu nhiên đến đây hôm nay, ngẫu nhiên có mặt ở đây và ngẫu nhiên sẽ cùng hát một ca khúc của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, Ngẫu Nhiên. Chân này tìm đến chiếc ghế nghỉ ngơi.
Hãy subscribe.